Khi ba má mở cửa hàng hải sản là trải nghiệm gì? Ba má tôi đã ngủ, giờ thì tha hồ lụm đồ thôi. Đây ăn nướng nhé. Thêm chân gà với tteokbokki. Các bạn thấy chuyên nghiệp chưa nè? Thêm rau củ, phô mai. Kho kho kho. Giờ mời các bạn ăn nha.